Giờ bây giờ trải nghiệm của bạn sau khi tới điểm cuối của cái nhánh ngắn như thế nào vậy ạ? Theo lời bạn nói á, thì từ cái gì thác trời đạp 4 cây nữa sẽ tới một cái gì đó nó rất là điểm cuối, nhưng mà điểm cuối là mấy con gà.